Này nước rút nhiều nhỉ không? Tôm. Hôm nay câu đấy. Trơn nhá, đi cẩn thận nhé. Tôm nuôi. Chỗ này đẹp đấy nhỉ. Hôm nay mình quyết định câu đây đi. Ở đây chắc có nhiều cá đấy tôm lùa. Mình sẽ quyết định đặt câu ở đây nhé. Ở đây nhé. Này sẽ dùng mùi cam mắm vì cá nó thích ăn thơm ngon. Ngoan đấy nhá, đừng đi lung tung nhá. Xem có con cá nào. Ăn thế thôi nhá, để anh làm một câu. Nào, tôi lô. Ấy, đừng ăn. Đấy nhá. Tôm luôn, đi chơi tôm luôn. Tôm. Con đi xa nhé. Đó chưa? Để kết quả. Con gì? Cái vũng nước này đẹp phết là tôm luôn. Tí nữa mà mình được cá mình thử lên. Nó bơi thoải mái luôn. Không biết là vũng này là vũng châu đầm hay là vũng của nước nó sói mòn tự nhiên tôm luôn nhỉ? Đẹp thật đấy. Ra canh câu. Nhìn lung tung nhá, rơi hồ anh không vớt được đó nhá. Đi. Tôm luôn. Đấy, rửa chân tay này. Có tăm ở đấy tôm lụa. Chắc là cá vào ăn rồi đấy. Cá cắn tôm nuôi.
Cá cắn tôm ơi. Tôm. Cá to thế. Cá to lắm tôm nuôi. Ui. Chúng cá là tôm nuôi. Cá to lắm tôm nuôi. Cá chép tôm lụa. To thật tôm lụa này, vàng chóe này cơ mà. Cá tự nhiên nó thế này cơ mà. Bây giờ thả đâu được nhỉ? À, mình cho vào cái vũng kia thì tôm lụa. Đi trên này thả vào cái sợ rơi mất. Tôm ạ. Ăn sâu lắm. Ui, cá đẹp thật Tôm ạ. Thả này cho nó khỏe. Đây, đi câu tiếp. Ui, khỏe thế. Mình vừa thả xuống một tiếng nó đã cắn rồi nhỉ. Cá này to thật đấy. Lôi mãi mới lên được. Thôi hãy đi câu tiếp. Lu chả chịu hộ anh gì cả. Cá cắn này phải đi hộ anh lôi lên chứ. Nhá, tí nữa cá cắn này hộ anh lôi lên nhá. Đi ra canh cá cho anh đi. Mùi nhẹ, thơm thật. Đi xem cá đi không? Không. Cá to thật nè. Bạn thấy bắt. Thông lô chịu khó của anh trông câu nhá. Tí nữa anh nướng cho chúng mày ăn một con. Đó, mày ăn mì tôm này. Mang mì tôm này. Đó, cái đấy. Ô. Vì đoạn đường nó khá dài, cũng mệt. Ăn thì phải có sức nhé. Ui dồi, tôm nuôi. Cá lại cắn thằng tôm nuôi. Cá gì không biết, to lắm tôm lụa. Ui, cá to thế tôm nuôi. Cá châu Phi. Ui, thế. Ui dồi, tôm nuôi. May mắn có tôm nuôi. Ôi, dai thật đấy. Cắn kỹ thật. Con này to thế. Ui, này. Con này tí mà nó ngon lắm đấy nhỉ.
này đi. Đi cái câu tiếp đi. Để bắt mồi. Tôm đuôi. Cá cắn con tôm đuôi. Tôm ơi. Ui cá này tôm ơi. Tôm. Cá to quá tôm. Con này bé con không tí. Đi, thả vào đây tôm. Bà con rất tôm bự. Cá ra rồi. Nhá. Nói chơi này mình sẽ nướng một con cho tôm ăn đỡ đói. Mùi nó ngon này.
tôm lụa. Ôi, tôm ơi. Cá sắp chín rồi tôm lụa. Anh ngửi thấy mùi thơm rồi đấy. To thế. Ui, con cá chép sao nó to thế. Nặng đi. Con này chắc phải 2-3 cân đấy. Ui trời ơi. Con này chậm quá luôn đấy, chậm thích lắm đấy. Chưa cá vào con cá này. Tôm lu biết được trốn trong. Dính tiếp vào tôm luôn. Ôi, xịt tốt rồi. Con này chắc là cũng to đấy. Không. Tôm nuôi về đây sắp chín rồi. Tôm nuôi trong cá cho anh nhé. Nếu mà thấy nó cắn thì bảo anh nhé. Đấy, ngồi đấy trông. Tôm nuôi. Cắn không? Ui, trời ơi, to lắm. Ui, nhìn thấy gì chưa? Ui, to thật. Cá chép, tôm nuôi. Ui, ui. Ui. Ui, cá chép. Ui, tôm nuôi to quá. Hình như hôm nay mình trúng đàn là sao tôm nuôi. Cá to thế nhỉ? Đi chụp lại đi. Cho mình thì ăn cá nướng này, chín rồi đấy. Tạm đây đã tôm lụa. Bây giờ thì ăn cá đây. Ồ thế nhỉ?
nuôi, về ăn cá đi tôm nuôi. Chân tay đi, ăn cá đi, chín rồi. Rồi, dọn đồ đạc đây, tôm nuôi. Cá nhá, thua như này cá, con này một nguyên. Không phải đi về cho tôm luôn. Cá đi. Đánh 7 cá nhá. Ăn đi nhá. Chơi xa xa tao luôn này. Sao lại có tôm? Luôn đi không phải đem đi. Giỏi lắm tôm luôn. Còn mấy con kia chắc là anh chiều anh lên chợ. Hôm nay mà Miu đi cùng thích lắm ấy. Miu giờ này ham chơi lắm. Ngon tôm luôn. Giỏi lắm Miu này. Tôm này ngon thật tôm. Thịt cá trắng tinh luôn nhỉ. Này, cho chúng mày hai miếng này. Giòn nhỉ. Để xong bắt cá mình về nhá. Trong nhà anh đi chợ nhá. Đi chợ bán cá này. Không được bán được. Mình ăn được tôm không? Ngon nhỉ, cắt tí nhá. Về tôm luôn nhá. Sông. Tôm lụa ở trên bờ thôi nhá.
tôm lụa. Về đi. Ui cá đi. Bây giờ về nhà xong mà bỏ mày trong nhà nhá. Để anh đi chợ. Nói chứ. Đi thôi, đi. Đi đi. Đi đi, về nhanh anh còn đi chợ. Tôm, đi. Uống nước kia đâu. Đi. Đi nào. Đi. Đi. Đi nào. Con dao đấy bán cái dầu bí để bắt con trước. Nó không thể gọi nó vào. Vâng, cá vừa câu về. Con này phải đến 70.000 một cân loại này. hả? Cao Việt Nam ấy, nó tới con này như sướng này. Đấy chắc là con đấy chắc tầm 2 cân mà. Bay đi. Còn là cái này thì hơn, cái này nó sợ nó nhảy ra. Cái này nó cao quá bạn. Cao nó mới không nhảy được. Cá đi, ai ăn cá đi. 3 tiền cân. Có trực tiếp cái gì Cái gì? Không chết ở đâu. Cho thằng cò Cương nó lấy về sơ chế ướp để tối ăn mới ngon chứ. Đúng rồi, rất trước. Đấy. Để bà cầm một con. Bà lấy con này. Đấy, con lấy cân rồi. Cân thôi. Cân là bao nhiêu cân? cá chém. Đấy, hơn 1 cân 7 rồi, cháu tính bà cân 7 rồi. Bà lấy 120.000. Con này to ngon nhất đấy. Cụ đi đâu? Bà đi đâu? Bồ, chị dùng mình bé bố dùng mình bắt nó. Ngon. Không, có ai xin đây đâu. Chị cuối đây bố cuối mà. Bà có cái ống vôi đẹp thế, cháu xem thôi. Thế này làm được cái gì vậy bà? Cháu thấy nhiều bà là có dùng bằng bạc đấy. Bạc của bà có Nhiều người dùng bọc bạc mà. Chơi đâu? Ngoài mỏng á, của ngày xưa thì mỏng á. Có một loại mỏng, một loại dày. Của ngày xưa đấy. Còn Có có mỏng á, bây giờ nó dữ lắm.
mà em. Một cái. Còn hai con rô phi, con chắc. Con rô phi. Nhà má ơi, anh đưa xe vào đây này, xem điện thoại này. Đây ngồi đằng sau. Lấy cá rô to này nhá. Vâng. Hay lấy con bé này. Lấy con nào cũng được. Lấy con to này nhá. To Con này vì có nhiều thịt này. Cho con đi em Pháp. 50.000. Mũi cắn cái cũng nó cũng cao thấy. Xếp phần quê. Xếp phải 5. Mình sẽ lấy một ít giống thanh long này để trồng trang trại của mình, khá là đẹp. Mình đã hỏi chị chủ nhà đã cho mình rồi, bây giờ mình sẽ tiến hành chặt. Khá là rộng rãi. Mình sẽ chọn những cái mắt như này nữa để tỷ lệ sống nó sẽ cao hơn. Sẽ làm khóm 4 độ.
sắc phết. Chồng lớn này. Đúng rồi, Lu ơi, anh về rồi, tôm Lu ơi. Tôm Lu ơi. Tôm đi đâu rồi đấy? Anh lấy những đống thanh long đỏ này về trồng quanh nhà đấy, tôm Lu ạ. Giờ chắc anh phải đi làm đất để ươm nó đã, lên mầm nó trồng được. Nhà ngoan không? Bây giờ đi cùng anh đi ươm mầm thanh long nhé. Lấy được nhiều phết. Không. Không. Để làm cái làm mầm. Mình sẽ ươm nó ở đây. Để khi rễ nó ra thì mình sẽ trồng.
đâu về Tùng. Ai đau lắm Tùng ạ.
À,